Mình là Trang Thìa. Ngày hôm nay mình sẽ làm một video về các sản phẩm makeup phù hợp cho những bạn mới tập trang điểm và đang cần tìm những sản phẩm phù hợp với túi tiền. Dùng kem che khuyết điểm có độ che phủ cao để thay thế kem nền. Loại mousse tán này mình rất thích, mình sẽ để ở dưới description box bên dưới cho bạn nào quan tâm nhé. Mình cũng sử dụng mousse để tán phấn phủ trên mặt luôn, như thế sẽ cho một lớp nền rất mịn. Em kẻ mày này đầu chì rất nhỏ, dễ kẻ, có một đầu là chổi có thể sử dụng để trải lông mày ngay sau khi kẻ. Hãy dùng chì kẻ mắt nâu thay vì kẻ mắt nước màu đen. Kẻ chì có thể điều chỉnh dễ dàng bằng tăm bông và rất thân thiện với những người mới tập kẻ mắt. Kẹp mi hãng nào không quan trọng, nếu bạn nhớ làm ấm kẹp trước khi nhấn mi thì sẽ giúp mi cong hơn rất nhiều. Mascara nếu có yếu tố chống nước sẽ giúp mi cong đẹp cả ngày. Sử dụng son kem lì để làm màu má cũng như màu môi. Lưu ý chọn những màu sắc tươi tắn một chút thì lên màu sẽ rõ hơn. Không nhất thiết phải sử dụng sản phẩm cho một mục đích duy nhất, phải không nào? Tham khảo toàn bộ sản phẩm ở dưới description box bên dưới nhé. Bye!